đạt được số lượng tới hạn để cứu địa cầu. Thưa sư phụ, Ngài nói tình thương là quan trọng, nhưng đôi khi con không có tình thương với mọi người chung quanh. Con xin được biết làm sao để trưởng dưỡng tình thương trong tâm mình. Master, you said the love is very important, but sometimes I am very unloving. So how to expand my loving mind? Cô không có tình thương với ai, cho tôi một ví dụ để xem họ có xứng đáng hay không. Con không có tình thương với những người chung quanh. Như là ai? Dạ, với anh chị em ở nhà. Her brothers or sisters. Nhưng tại sao cô nghĩ cô không có tình thương khi họ quấy rầy cô, hay là khi họ quá làm phiền cô, hoặc khi họ không làm điều cô muốn, hay chỉ không vì lý do gì? Là gì? Nói tôi nghe. 귀찮게 해서 그렇거나 뭐 그래서 그런 거예요. 조금 불화가 많았어요. Từ khi con còn nhỏ đã xảy ra rất nhiều điều mâu thuẫn, cho nên từ đó con trở thành một người lãnh đạm. Since her childhood, there's some conflict between the families, so later on she was indifferent to them. Since childhood. Từ nhỏ mâu thuẫn gì? Chúng ta luôn có rắc rối với anh chị em trong mọi gia đình, nhưng nó tệ đến mức nào? Chỉ cãi cọ hay đánh nhau hay là gì? Cô phải nói tôi biết, bằng không tôi không thể phán đoán nếu chị hỏi vậy. Bởi vì có thể không phải là lỗi của cô, hiểu không? Chúng con thường cãi nhau rất nhiều và còn lãnh đạm với nhau. Chúng con cãi nhau rất tệ. Về vấn đề gì? Vì những chuyện nhỏ nhặt, chuyện không quan trọng. And then later on they just show in interest each other. Okay. Được, mâu thuẫn như cãi cọ phải không? Dạ phải. Hay thô bạo về thể chất? Phần lớn là về tinh thần. Được rồi. Cô bao nhiêu tuổi? Dạ, 38 tuổi. 38 mà vẫn sống với gia đình à? 아직도 가족하고 같이 살아요? 결혼했어요. Con lập gia đình năm ngoái. Vậy thì còn bận tâm về điều đó làm gì? 지금은 괜찮은데요. Bây giờ thì không sao, nhưng con vẫn thấy lãnh đạm. Cho nên con hơi khó thương người khác, mặc dù con rất muốn. You know that indifference toward other people become her habit. So now she just think, I want to love someone else, but it didn't work very well. Bởi vì cô ta lãnh đạm với anh chị em. Dạ, nên bây giờ cô ta cũng lãnh đạm với mọi người khác. Dạ, ý cô ta nói là vậy phải không? Bây giờ là bài học tâm lý. Tôi cần một chiếc trường kỷ. Phải, cô ấy nói phải. Ôi trời. Vậy có lẽ cô cũng lãnh đạm với tôi. Đôi khi con có, nhưng những người khác thì sao? Con yêu quý sư phụ hơn bất kỳ người nào khác. Nhưng có khi con cũng không yêu quý Ngài. I'm normally more interested in you more than other people, but sometimes I'm not interested in you either. Okay. Điều đó làm tôi cảm thấy bị tổn thương rất nhiều. Tôi không biết tôi có chịu nổi không? Có lẽ tối nay tôi sẽ không ngủ được. Vậy nói tôi nghe tại sao cô đến đây, rồi nói rằng cô không yêu quý tôi. Lãng phí vé máy bay. Khi người khác nhìn sư phụ, họ rất nhiệt tình với sư phụ. Nhưng con không có giống họ. Cho nên con cảm thấy con thiếu tình thương, bởi vậy con mới đặt câu hỏi này. Cô làm sao biết họ nhiệt tình? Có lẽ họ cũng vậy, nhưng họ không nói với cô. Có lẽ không ai yêu quý tôi. Họ đến đây chỉ vì thức ăn đại hàng. 당신이 어떻게 알아요? 다른 사람이 열광적인지. 아마 여기 한국 음식 먹으러 왔을지도 모르잖아요.
Looks like they are Có vẻ enthusiastic. như họ Look nhiệt like. tình. Yes. Trông có vẻ So vậy. you know you're Yeah. not Vậy enthusiastic. cô biết cô không nhiệt tình. 당신이 열광적이지 않다는 건 본인이 아네요. Yes, she said it. Then Cô ấy why nói she comes phải. here? I wonder. Vậy tại sao cô ta Wasting đến đây? money. Ta thắc Save mắc. it and Tốn go tiền out, chi buy vậy? some Hãy để nice dành tiền dress. đi ra ngoài mua quần 왜 áo 돈 đẹp. 낭비하면서 여기 왔어요. 나가서 그 멋진 옷이나 사지 그랬어요. 그래서 스승님 뵈니까요. Bây giờ con gặp sư 전 phụ. 스승님이 Bởi vì 저를 con thắc mắc 사랑할 không 때 biết sư 조금 phụ có thương con 생각했는데 không. 너무 사랑 많이 하는 것 Nhưng 같아서 dường như sư phụ thương con rất nhiều cho nên con À. rất sung sướng. She's wondering Master would love me, but when she actually saw you, she felt Master loved her so much. So now I she's do. very happy. Tôi thương cô ta à? Yes. I really love you. Tôi thật sự thương 내가 cô sao? 당신을 사랑한다고요? Okay. Được, Well, tôi I'm mừng là glad cô thích that you tình thương like mà my tôi love dành cho for cô. you. 당신에 대한 나의 사랑을 좋아한다니 마음에 드네요. And I am glad Và that tôi my mừng là love tình thương has của touched tôi your làm heart. cô cảm động. 그런데도 내 사랑이 당신을 감동시켰다니 기뻐요. At least. Ít ra là 최소한이요. vậy. I understand what you Tôi hiểu mean ý by cô nói being gì về việc indifferent. lãnh đạm. 당신이 그 남한테 냉담하다는 말이 무슨 뜻인지 이해해요. It's difficult to live Nói with chung sống với other người khác rất human khó, beings không phải chỉ anh as chị a em. whole, not just brothers and sisters. 그 다른 사람들 있죠. 형제 자매뿐만 아니라 인간 전체 다른 사람들과 어울려 산다는 것은 쉽지가 않죠. Because we have Bởi vì chúng what ta we có call cái ego. gọi là ngã chấp. 왜냐하면 우리한테 에고가 있기 때문에 그래요. The ego is nothing Ngã at chấp all. không là It's gì just cả, đó opinions. chỉ là những ý kiến. 에고는 그 다른 건 아니고요. 자기가 가진 견해예요. Yeah, and everybody think their Mọi người opinion nghĩ is rằng ý correct. kiến của họ 그 là 모든 đúng. 사람들이 자기가 가진 견해가 옳다고 생각하죠. That's why I argue back and Bởi forth. vậy back họ and tranh forth. cãi qua 그래서 lại 서로 막 tới lui. 싸우는 거예요. I can Tôi có tell thể you kể more cho quý than vị that, nhiều more chuyện than hơn what thế you nữa, know. nhiều hơn những gì quý vị biết. 나는 지금 당신이 알고 있는 것보다 아주 많은 것이 있지만 말할 수가 없어요. Chúng We ta have có same cùng vấn problem. đề. 우리 똑같은 문제 가지고 있어요. Không phải Not với with chị my em của sister tôi bởi vì because they họ are không not sống với living tôi, with me, mà là but với các with sư huynh your sư tỷ sisters của quý and vị. brothers. 내 진짜 뭐 혈육의 형제 자매가 아니라 여러분 형제 자매 말이에요 때문에. When Khi I ta say nói yes, có, they do họ it. làm No, thành when không. I Khi say tôi no, nói they không, do họ it làm thành yes. có. 내가 스승님이 yes라고 하면은 제자들은 또 no라고 하고 스승님이 no라고 하면 제자들은 또 yes라고 해요. Quý vị You saw nhìn it thấy rồi already. đó, Just now, mới just a đây chỉ small là thing chuyện with a nhỏ với friend. cái quạt. 방금 봤죠? 저 선풍기 가지고 또 문제 일으킨 거. Một người làm The one đúng person và did tôi đã correct, nói I say được okay rồi, already. nhưng người And the khác other còn muốn person làm have to tốt also hơn cô do ta. better than her. Mặc dù Even tôi though đã I nói say được okay already. rồi, And và I tôi say nói okay, được okay, hai 2, ba 3 lần times. mà She cô still ta want to, vẫn muốn sẵn ready to sàng do làm something thêm điều gì more. đó. You Quý vị saw thấy that? không? 이제 방금 한 사람한테 선풍기 만져서 스승님이 됐다 그러는데 또 다른 사람이 일어나서 또 선풍기 손댔어요. 여러 번 스님이 Quá Too lăng busy xăng, body chẳng có for ích nothing. gì. 쓸데없이 간섭을 너무 하는 거예요. Hmm? 알겠어요? Mọi người đều Everybody hiểu ok understand là gì, cho dù không even biết nói though tiếng they Anh. don't speak English. Mọi người đều Everybody hiểu từ understand good good and là okay. tốt So when I và say ok. it's Cho nên khi okay, tôi nói it's good. ok, It's already tức là good. được, là No need tốt. to Như vậy là do tốt more rồi, than không that. cần phải làm thêm hơn vậy 예, nữa. 영어를 못해도 오케이라는 말 다 알잖아요, 그죠? 좋다는 말 다 알죠, 그죠? 그러면은 거기서 그만둬야 되는데 또 거기에서 더 하는 거예요. Did you understand when Quý I vị say có okay, hiểu tôi nói okay, ok then mean ok okay? có nghĩa All là of you được không? understood, right? Tất Then cả it quý vị means đều hiểu phải stop, không? right? Nghĩa là dừng 여러분 lại 그 phải không? 스승님이 오케이 했을 때 그걸 멈춰야 된다는 거 여러분도 다 이해했죠, 그죠? And I say good and she Vậy still mà want to tôi do, nói so I have tốt to mà say cô ta stop vẫn it. muốn làm, do đó tôi phải nói dừng lại. 그렇게 하면 좋다고 스승님이 말했는데도 계속 그 선풍기를 만져서 스승님이 소리쳐서 그만두라고 해야 됐다고요. You saw that? 그거 Quý vị thấy 봤죠? điều đó Lucky you không? don't have that as May your là cô sister. không có người chị như vậy. 그 당신 자매처럼 그런 거 안 가지고 있는 걸 다행으로 여기세요. 지금 여기 현재요. Otherwise, Bằng otherwise không you cô will sẽ be càng lãnh more đạm hơn. indifferent. 그렇지 않으면 당신 더 냉담할 거예요. Yeah. But I still love them. Dù vậy tôi 그래도 vẫn 난 thương 여전히 họ. 사람들을 사랑해요. I have to go do Tôi my vẫn job phải làm also. công việc của mình. 그래도 또 내 일을 하러 가야 되고요. You see that if everybody do Quý vị that thấy đó, every nếu day mọi to người me, làm vậy every với tôi little mỗi thing ngày, that bother me mỗi all một the chuyện time. nhỏ làm phiền tôi And it's hoài. enough for Như me vậy to thậm even chí say là stop đủ it. để I tôi don't nói want dừng to see lại, tôi không anybody muốn gặp ai anymore. nữa. But I still see you Nhưng tôi vẫn because I gặp love quý vị you bởi guys. vì tôi 아까도 thương quý vị. 봤지만 곳곳에서 모든 사람들이 스승님을 아주 괴롭히잖아요. 그래서 스승님 마음으로는 이거 다 그만두고 적고 싶은데 그래도 스승님 여전히 나와서 사람들 다 다시 보잖아요. I tell them to go Tôi bảo out, họ not đi ra because ngoài, I don't không love phải them. vì tôi không thương 내가 họ. 이 사람들을 밖으로 내보낸 것은 그들을 사랑하지 않아서가 아닙니다. I told them to go out Tôi because bảo I họ love đi them. ra ngoài bởi vì 내가 tôi 그들에게 thương 나가라고 họ. 말한 것은 내가 그들을 사랑하기 때문에 그래요.
Tôi muốn tạo một ấn tượng rất mạnh để nó đọng lại đó. Và lần tới họ không làm những điều tương tự như thế 그래서 nữa. 스승님이 그 사람들 마음에 아주 강한 영향력을 주어서 다음에 그런 똑같은 일을 하지 않도록 만들기 위해서 그렇습니다. Với mọi người, không phải chỉ với tôi. 나뿐만 아니라 다른 사람한테도요. Bởi vì quá mạnh mẽ, quá cứng đầu như vậy, nó sẽ quấy rầy người nhà, xã hội, nơi làm việc và mọi điều. 그렇게 고집이 세면은 가족들도 힘들고 가족들한테도 어렵게 하고 사회도 힘들어가고 모든 사람을 어렵게 하죠. Such a scary Ngã ego. chấp thật đáng 그건 sợ. 너무 무서운 에고예요. I said, okay, Ta okay, nói được, okay, được, good, được, 3, 4 tốt, 3, 4 times. lần. And she still Mà cô ta want vẫn to muốn chỉnh change cái the quạt. fan. 스님께서 됐다 그러는데도 계속 또 선풍기 만지고 싶어 하죠. If she can do it here, Nếu I đây don't cô know ta how có thể she làm does vậy, it to tôi không biết cô everyone ta else làm at thế home. nào với những người khác 여기서 ở 이렇게 nhà. 하는데 다른 집에서는 어떻게 하는지 모르겠어요. So I understand what Cho you nên mean. tôi hiểu ý Supposed của to have cô. a sister Giả like sử that, of cô có course, người chị như and vậy, you dĩ will nhiên feel mỗi very ngày cô sẽ cảm thấy rất khó chịu. trouble every day. 그래서 내가 당신 마음을 잘 이해해요. 당신 자매가 만약에 그렇다면은 매일 아주 갈등이 생기겠죠. 문제도 생기고요. But Nhưng phần lớn most of the time, it's not always không phải luôn là friends that bạn bè come in sinh the vào cùng family. một gia It's đình, enemies mà also. là kẻ thù nữa. 아주 아주 친구만이 가족으로 만나는 게 아니라요. 가끔은 원수들도 가족으로 만납니다. So you come back Cho nên this kiếp này life cô to trở lại iron out, để giải quyết những you rắc know, rối còn what's sót lại left từ kiếp over, trước. trouble, last lives. 그래서 이 생에 지난 생에 다 해결하지 못한 문제들을 이번에 다 해결하기 위해서 여기 온 거예요. By the way, maybe somebody Tiện thể, is có going lẽ out tonight. người đi So ra ngoài could you tối please nay, nhờ bring quý vị this mang rice những phần gạo này và để bên and ngoài put cạnh cửa, it outside next to the door, so when they come out, they take để it. khi Okay? họ đi ra họ lấy. And Được don't chứ? take that. I Đừng lấy need cái đó, that. tôi cần cái đó. Okay. Understand, yeah? Hiểu không? Tell the Dạ, God sư phụ. to Nói remind với hộ them to pháp take là it nhắc if they họ go lấy. out. Nếu họ Be đi ra, careful. Use cẩn one thận hand đấy. to hold the rail. Một tay nắm lấy thành Or go hoặc đi slow. từ từ. All right. Được rồi, tiếp tục. Continue. Okay, okay. Yes. Ask her if Được, she's happy with my hỏi cô answer. ta She có vừa ý wants to với know câu trả lời something của tôi more. không? She Cô wants ta to muốn tell biết me thêm về something điều else. gì hay muốn 스승님 nói với tôi 대답에 điều gì khác? 만족하세요? 아니면 더 얘기하고 싶은 거 있어요? 만족해요? Yeah, she's satisfied. Dạ, Very cô ấy good. vừa lòng 아주 dạ, 좋아요. tốt lắm. It's trouble to live Sống với with người people. khác thật rắc rối. 사람들과 함께 사는 거는 아주 골치가 아파요. Everybody Phải, different mỗi thinking, người đều có suy nghĩ khác 사람들마다 nhau, 생각이 다 다르니까요. different karma. nghiệp khác 업장도 다 nhau. 다르고요. You just have to be Quý patient. vị chỉ phải kiên 그러니까 좀 nhẫn. 인내심을 가져야 합니다. If you say to me, Nếu quý vị oh, nói với tôi, Master, sư you're phụ, very Ngài rất từ bi, compassionate, Ngài you're vĩ great, đại, and all that thing. và You tất don't cả những know. điều đó The thì quý only vị không virtue biết I đâu. have Đức is tính duy nhất tôi patience. có là kiên nhẫn. Anything else just Mọi come điều khác along chỉ with là it. kèm theo nó. 스승님 아주 자비롭고 사랑스럽고 뭐 그렇다고 사람들이 많이 칭찬하는데 사실 내가 가진 미덕이라고는 인내심밖에 없어요. 그리고 나머지는 거기에 따라오는 거예요. If I ever have Nếu tôi từng 내가 có chút 만일 đức 그런 게 hạnh 가지고 nào, 있다면요. any virtue at all, that is because đó I là have bởi vì patience. tôi có lòng kiên 내가 nhẫn. 만약에 다른 미덕을 가지고 있다면 그것은 내가 인내심을 가졌기 때문에 따라오는 거죠. I always start anew Mỗi every ngày với day. tôi là 나는 sự khởi 항상 đầu mới. 매일매일 새로운 걸 시작해요. Whatever yesterday, I Những forget. chuyện hôm qua tôi 어제 quên 무슨 đi. 일이 있었든 다 잊어버려요. Because every day new Bởi vì problem. mỗi No ngày need to đều có wait vấn for. đề mới, No không need to cần chờ think of đợi, không cần yesterday. nghĩ đến It's hôm enough. qua. The whole problem Toàn bộ vấn today đề hôm nay already. là đủ rồi. 그날 문제만으로도 충분해서 어제 문제를 생각할 겨를도 없어요. Yeah. That's why Bởi this vậy buổi chiều hôm afternoon nay when we lúc were chúng ta talking, trò chuyện, there's 3-4 people. có 3-4 người cứ always, nói xin lỗi sorry, về what I chuyện con did làm hôm yesterday, I qua. can't even remember Tôi thậm chí anymore không what còn she nhớ did cô ta and đã who làm she chuyện is gì, even. và I ngay don't cả even know cô ta who là did ai, what. tôi thậm chí không biết ai đã làm Forgot gì. already. Tôi quên 어제 rồi. 오후에 뭐 서너 명이 Cảm ơn cưng. 어제 내가 무슨 잘못해서 미안하다고 그랬는데 스승님은 그 사람이 누군지도 모르고 무슨 잘못을 했는지도 몰라요. 다 잊어버렸어요. Yeah. And we were Phải, having chúng such ta a đang good có những giây time, phút vui vẻ. everybody telling Mọi their người heart, đang bộc bạch should nỗi not niềm của mình, remind không of nên nhắc those đến mấy things. chuyện It's đó. not necessary Không cần anymore. thiết nữa. 우리가 정말 멋진 시간을 가지고 있었죠. 사람들이 진심으로 가슴에 있는 얘기들을 하고 그렇게 즐겁게 보내고 있었는데 그런 나쁜 것을 상기시킬 필요가 없잖아요. It's ruined the Nó phá hỏng bầu không ambience, you know? khí, hiểu không? 그러면은 그 좋은 분위기를 망치게 되죠. Xin lỗi là điều tốt, nhưng chuyện nhỏ này đã qua rồi và tôi thậm chí còn không nhớ nữa. Chúng ta đang vui vẻ với nhau như vậy đủ tốt rồi.
사과를 하는 것도 좋지만은 그런 작은 일을 말이에요. 그 아주 좋은 시간을 보내고 있는데 그렇게 일깨울 필요가 없잖아요. Bỗng nhiên tôi là phải nhớ sao hôm qua cô ta không bật đèn lên à? Ai vậy? Hồi nào? Hiểu không? Rồi cứ nói hoài những chuyện này vô ích. 그래 갑자기 스승님이 아주 기분 좋았다가 뭐라고 누가 어제 불을 안 껐다고? 뭐 그렇게 하다 보니까 그런 일이 또 계속됐었잖아요. Người thứ nhất không sao, người thứ hai còn được, đến người thứ ba nữa. 첫 번째 사람 괜찮았고 두 번째 사람 괜찮아요. 세 번째는 Và cả đoàn thể không cần nghe chuyện này. 여기 사람들이 이렇게 많은데 그런 얘기를 들을 필요가 없죠. Rồi. Không phải luôn là lỗi của cô, hiểu không? Là cô không có tình thương. 당신이 사랑이 없는 것은 항상 당신 잘못 맛은 아니에요. Đó chỉ là vì cô có nghiệp chướng với họ từ kiếp trước. 과거에 다른 사람하고 나쁜 업장이 있었기 때문이에요. Do đó kiếp này cô trở lại không giống vậy như cô biết. Điều tương tự và điều còn sót lại tràn qua kiếp này. Vì thế cô mới cảm thấy như vậy. 그러니까 이제 지난 생하고 똑같진 않은데 그때에서 남은 찌꺼기라든가 약간 뭐 쏟아질 게 이제 영향을 미치는 거죠 지금에. Hãy cố gắng tha thứ. 그러니까 용서하도록 하세요. Nếu không thì cứ tránh ra xa. 그냥 만약에 용서 못하겠으면 그 사람들하고 멀리 떨어져 지내세요. Vui hưởng gia đình của mình. 당신의 가족을 즐기고요. Phải, bởi vì nếu kiếp này cô và anh chị cô cào cấu với nhau nữa, có lẽ cô sẽ phải trở lại lần nữa, mà cô thì không muốn như vậy. 또 갈등을 일으키잖아요. 그러면 또 와야 될지 모르잖아요. 그건 원하지 않죠. Được rồi, tôi có cùng vấn đề. 난 당신과 똑같은 문제가 있어요. Tôi hiểu. 네, 이해합니다. Được rồi, câu hỏi tiếp theo. 네 번째 질문. Trong cuộc hội thảo truyền hình ở Nam Hàn vừa qua, sư phụ có đề cập đến điểm tới hẹn, nói rằng chúng ta sẽ đạt tới đó nếu 900 triệu người ăn chay. Nếu chúng ta đạt đến điểm tới hẹn, con muốn biết chuyện gì sẽ xảy ra? Last time in the video conference in Korea, Master mentioned about the critical mass point. If the 900 million people going vegetarian, we will reach to the point. If we reach to the critical mass point, what is going to happen? It means we Có can nghĩa là save the chúng ta planet cứu được địa cầu permanently. vĩnh viễn chăng? Khi chúng ta đạt đến điểm tới hẹn, ta đã nói với quý vị trong những hội thảo khác, hoặc có lẽ nói rồi nhưng quý vị quên. Khi chúng ta đạt đến điểm tới hẹn, đó có nghĩa là sự khởi đầu của việc ảnh hưởng lớn hơn về thuyết trường chay. 내가 다른 화상회의나 뭐 이런 데서도 언급을 했지만 임계점에 도달하게 되면은 그 채식의 영향력이 거대해진다는 거예요. Quý vị thấy đó, người ta tiến hành nghiên cứu. Người ta nói rằng có đủ số khỉ được dạy cùng một việc hoặc làm cùng một việc thì nhiều con khỉ khác trên thế giới cùng chủng loại cũng sẽ làm việc tương tự mà không cần được dạy, không cần ở trong cùng một vùng và không cần nhìn thấy con khỉ đã được dạy. Con đang làm cùng một việc, không cần biết chúng đang làm gì. Chúng cũng làm vậy ở những nơi khác, trong khu rừng nào đó hoặc một vài nơi khác. Họ gọi đó là hiệu ứng con khỉ. hiệu ứng con khỉ thứ 100. 100마리 원숭이 효과라고 그러는데요. 충분한 양의 원숭이들이 어떤 한 가지를 배웠어요. 그러면은 다른 그 지역과 동떨어진 다른 지역에 사는 원숭이들과 그 비슷한 종족들이요. 이 원숭이가 뭘 배웠는지 뭘 하는지 보지 않았는데도 똑같은 행동을 하는 것입니다. Okay. So it depends on how many people are vegetarian. And they form và họ tạo thành một khối năng lượng. Like they call it critical Đó mass. gọi là điểm tới hạn. Khi đạt đến điểm tới hạn, sức ảnh hưởng sẽ rất mạnh và nó sẽ lan rộng đến mọi nơi trên thế giới. Spread out in other corners of the world. 그래서 그 채식하는 인구가 어떤 일정한 수준, 그걸 임계점이라고 그러죠, 그죠? 그 수준에 도달하게 되면은 그 채식하는 사람들의 영향력이 다른 전 세계로 이렇게 퍼져나가는 거죠. And I just hope that it Tôi chỉ hy spread vọng out rằng quick nó enough. lan rộng thật nhanh. 스승님 바라시기로는 그 효과가 빨리 퍼져나가기를 바래요. Đó là lý do tại sao chúng ta cũng mở nhiều nhà hàng chay Lovinhut để cố gắng bắt đầu hiệu ứng con khỉ thứ 100 này. 우리가 이 바로 100마리 원숭이 효과를 노리기 위해서 러빙헛을 전 세계에 여는 겁니다.
để có thêm những nhà hàng như vậy được mở. 그러면은 그와 비슷한 식당들이 더 많이 열리겠죠. Và thêm nhiều người ăn chay. 그리고 더 많은 사람들이 채식을 하고요. Chúng ta đang cố gắng bằng nhiều cách khác nhau để xúc tiến. 우리는 아주 다양한 방식으로 그 일이 빨리 진행되도록 하고 있습니다. Chúng ta cùng làm tờ thông tin, phát tờ thông tin như quý vị đang làm mọi lúc. Chúng ta có truyền hình qua thường xuyên, và chúng ta quảng cáo trên báo chí, chúng ta quảng cáo trên bảng yết thị. Chúng ta trả phí cho xe buýt để gắn thông điệp SOS. Chúng ta trả phí cho xe lửa, trả phí cho phi trường. Biết không, khắp nơi, dán ở bất cứ đâu có thể. 우리가 아주 다양한 방식으로 일을 하고 있죠. 우리 SMTV도 하고 여러분 나가서 전단지 돌리죠. 전단지 돌리고 돈 내고 버스에도 광고판 붙이고 공항에도 붙이고 그다음에 게시판 같은 것도 붙이죠. 그죠? 우리는 온갖 다양한 방식으로 해서 그걸 빨리 일어나게 하고 있는 겁니다. Để nhanh chóng đạt số lượng tới hạn. Nhưng nếu đạt được số lượng tới hạn, thì sức ảnh hưởng sẽ lan rộng. Tôi chỉ hy vọng nó lan rộng thật nhanh. Rồi dĩ nhiên chúng ta có thể cứu địa cầu vĩnh viễn. 임계점에 도달하면은 이제 그 효과가 아주 급속도로 퍼져나가게 되는 거죠, 그죠? 그런데 스승님이 바라시기는 그 퍼져나가는 속도가 빨랐으면 좋겠습니다. 그렇게 빨리 퍼져나가면은 우리가 지구를 아마 영원히 구할 수도 있을 겁니다. Phải, bởi vì như quý vị có thể thấy hiện nay quá nhiều thiên tai, quá nhiều hậu quả thê thảm đang trút xuống địa cầu ở khắp nơi. Mỗi ngày tôi đọc báo, tôi xem truyền hình, luôn có thiên tai ở đâu đó. Lũ lụt ở đây, động đất ở kia. Mới đây một trận động đất khác xảy ra Tứ Xuyên, Trung Quốc. Lũ lụt ở Ấn Độ và hỏa hoạn ở Thổ Nhĩ Kỳ. Quá nhiều điều xảy ra, mỗi ngày tôi phải đọc tường trình nữa. 현재 지구가요, 이런 영향력 때문에 너무나 많은 업장을 받고 있죠. 중국에서 스촨에서 다시 지진이 있었고요. 터키에 또 화재 있었고, 인도에 홍수 있었죠, 그죠? 너무나 많은 것을 스승님 매일매일 접한다고 합니다. Trước đó họ đã có thiên tai 2 lần rồi, và bây giờ mới hôm qua lại bị nữa. 중국에서 지진이 벌써 2번 정도 일어났었죠, 그죠? 근데 어제 또 일어났습니다. Còn có lũ lụt, có bão ở Cuba, Florida, và nó đang di chuyển đến những nơi khác nhau như Jamaica và Louisiana, cứ như không dứt vậy. Từ Cộng hòa Dominica, Cuba và Haiti bây giờ di chuyển đến Hoa Kỳ, ở những tiểu bang khác nhau. 도미니카나 큐바나 자메이카 여기에 있다가 다시 미국으로 가서 플로리다나 루지아나를 친 거죠. 아주 여러 장소에 그런 재난이 발생하고 있어요. Cho nên quý vị có thể thấy hiện nay luật nhân quả đang rất mạnh. 현재 지금 돌아가는 업장이 업장 패턴이 아주 강합니다. Chúng ta phải làm việc nhanh hơn nghiệp chướng. 우리가 업장보다 더 빨리 일해야 합니다. Đó là lý do chúng ta đang làm rất nhiều công việc ở khắp nơi. Và tôi rất tri ân các hội viên đang làm việc ở những nơi đó và làm hết sức mình. 그래서 우리는 전 세계 어디서나 일을 하고 있죠. 그래서 스승님이 우리 회원들에게 열심히 일하는 것에 대해서 감사드립니다. Tôi xin lỗi là có cảm giác như tôi đang thúc giục quý vị, nhưng chúng ta thậm chí vẫn chưa làm đủ nhanh. 내가 여러분을 아주 몰아붙이는 것 같죠. 그래서 좀 미안하긴 한데 우리가 충분히 빠르게 일을 하고 있지 않아요. Tôi ước gì trước đây chúng ta có nhiều tiền hơn để có thể bắt đầu truyền hình vô thiền sư sớm hơn. Nhưng thế này cũng tốt rồi. Tốt. 우리가 돈이 좀 많았으면요, SMTV를 좀 더 빨리 시작했을 거예요. 하지만 지금도 괜찮아요. Bởi vì dù lúc trước tôi có tiền, nếu bắt đầu sớm hơn từ trước, thì lúc đó chưa đủ khẩn cấp và những dấu hiệu khẩn cấp. Mọi người có thể nghĩ chúng ta cảnh báo sai hay gì đó. 비록 내가 좀 SMTV를 일찍 시작했더라도 사람들이 긴급함을 깨닫지를 못하잖아요. 그래서 그거를 알아듣지를 못하는 거예요. 스승님이 SMTV로 하시는 말씀을. Ban đầu tại hội thảo Lê tôi có nói, nếu thế giới không làm gì cả thì sau 4 hoặc 5 năm nữa chúng ta sẽ tiêu tùng, hiểu không?
sẽ chấm dứt. Ban đầu tôi chỉ nói với quý vị điều đó. Tôi muốn chỉ cho quý vị biết, bởi vì tôi không biết có nên nói với mọi người không. Họ thậm chí có tin không, hiểu không? Bởi vì điều tôi thấy chỉ là bên trong. Lúc đó tôi không biết có nhà khoa học cũng có bằng chứng. Mãi đến sau này, khi tôi thấy rằng các nhà khoa học cũng công khai tuyên bố những điều tương tự, tôi mới được chúng ta có thể công khai tuyên bố trên truyền hình vô thường sư hoặc khắp nơi. 파리에서 선을 하실 때 스승님의 그 원래 의도는요, 동수들한테만 4, 5년 남았다고 알려주려는 거였어요. 그거 4, 5년 남았다는 것은 스승님이 내면으로 아신 거죠. 과학적으로 그게 증명됐는지 스승님이 모르고요. 그렇게 얘기를 했는데 나중에 보니까 과학적으로도 그게 이미 증명이 돼서 스승님이 그러면 전체에 다 알리자고 그렇게 결정이 난 것입니다. So the time is right. 예, 그래서 시간이 지금 적절한 거예요. Now I only hope that bây giờ tôi chỉ hy vọng rằng với tất cả nỗ lực, chúng ta thật sự có thể thức tỉnh mọi người. 이제 스승님이 희망하시는 바로는 우리가 진짜 이래서 사람들이 깨어날 수 있게 되기를 바라는 거죠. Some people wake up. 어떤 사람들은 Một số 깨어나고 người đã 있어요. thức tỉnh. A month ago or something. I thought we Khoảng already một had tháng trước, 1/5 of the tôi tưởng people chúng ta đã có vegetarian. 1/5 dân số ăn chay, nhưng họ chỉ bắt đầu một thời gian và rồi trở lại như trước. 한 달 ăn 전에 thịt như cũ. 스승님께서 그 지구 인구의 5분의 1이 채식을 한다고 그랬는데 그 사람들이 다시 돌아가서 고기를 먹기 시작한 거예요. But never mind, we start again. Nhưng không 괜찮아요. 우리 sao, 그럼 또 chúng ta 다시 bắt đầu 시작하면 lại. 돼요. Just like some people climbing the hill, Giống như you một know, số người leo sometimes they núi, fell hiểu down không? because they have too much Đôi khi họ luggage. rơi xuống But they vì will có quá try to nhiều hành climb up lý, again. Maybe nhưng they họ find sẽ cố better gắng way. leo lên trở lại. 사람들이 Có 이제 thể 산을 họ sẽ tìm cách 오르다가 tốt hơn. 짐이 너무 많아서 떨어지기도 하죠, 그죠? 그렇지만 또 챙겨서 다시 올라가잖아요. Just slow, 느릴 Nhưng 뿐이죠. chậm, delay. 지체되고요. trì trệ. And I really hope we have enough time. Tôi thật sự hy vọng chúng ta 나는 có 그 đủ thời 시간이 gian. 충분하기를 바랍니다. Okay? Happy? Được chứ? 됐나요? Vui chứ? Next one. Tốt. 다음 질문요. Người tiếp theo. 반갑습니다, 스승님. 어, Thật 저는 vui được 왼쪽 gặp 귀에서 sư phụ. 울림 소리가 심하여 Con có khó khăn trong lúc tọa thiền I bởi have vì a con nghe tiếng difficulty rất with lớn the ở tai bên ganin. I trái. have very loud sound from left ear. Is that correct? 맞죠? có đúng 왼쪽 vậy 귀 không? 소리 나는 거 네. 맞죠? Dạ, dạ, 맞습니다. đúng như vậy. 예. Dạ. I did medical Con có điều treatment, trị but bằng it y did học not work. nhưng không có kết It's a quả. kind Đó of có phải là âm funny thanh trong sound. quán I âm need không? your Kính advice. xin sư phụ khai thị. Medical Chữa treatment trị y is, khoa, đó is không phải not là a bệnh medical trạng. condition. 그거는 저 의학적인 문제가 아닌 것 같아요. You Quý vị just cứ cố try gắng mỗi khi có every thể. time you can. Every time Mỗi you khi quý vị remember, nhớ you thì cứ kéo sự pull chú ý your trở về attention đây, back hoặc here. đây, hoặc đây. or Được here chứ? or here. Okay? 할 수 있는 한 그 집중을 앞이마나 위쪽이나 오른쪽 귀로 가져가세요. Try to Cố sleep gắng on nằm the right ngủ nghiêng side. về bên phải. 오른쪽으로 주무시고요. Listen to the phone Nghe điện on the thoại right bên tay side. phải. 전화도 오른쪽으로 들으시고 Put Để my nhạc music hoặc or là my băng của tape, tôi, everything mọi thứ on the bên right góc phải corner. trước mặt quý vị. 네. In front Góc of you, phải. right corner. Góc bên Like phải, when you're nhiều quý vị sitting ngồi đây. here, you put the music Quý vị where để you nhạc are. chỗ quý vị ngồi đó. 스승님이 앉은 자리에서 당신이 앉은 자리 쪽에 그 음악을 틀어놓으세요. About 45 Khoảng degrees 45 độ 45 từ độ điểm 각도네요. chính from the giữa, hiểu không? center. Okay? Then your Rồi sự attention chú ý will sẽ be tập trung về đó. drawn there. 그러면은 당신의 집중이 그쪽으로 갈 Hoặc là 거예요. quý vị để Or you gì put đó ở đây something trên here đầu. on top. 아니면은 머리 위쪽에 뭔가를 Hoặc 두세요. nghe Or you listen bằng tai with nghe, the earphone, âm nhạc, the giáo music lý or hoặc the những điều quý vị teaching thích. or the thing that you like. You Để put tai earphone. nghe vào, Yes. hiểu không? No, not Không phải earphone. ống What nghe, they người call ta it? gọi là gì? Tai nghe, tai nghe, phải. The headphone. Headphone. Yes. Bởi vì khi quý Because vị when you đeo put tai the nghe, headphone, âm thanh the sound như seems to đến come từ from ở up trên. there. Hiểu ý tôi You không? understand me? 예, 그 헤드폰을 딱 끼잖아요. 그러면은 소리가 위쪽에서 오는 것처럼 느껴지죠, Dạ. 그죠? Và rồi điều này And sẽ then trở it will thành thói become quen. habit. 그러면 그것이 습관이 될 것입니다. Chỉ là sự It's chú just ý your của quý vị bởi vì attention nó đến because từ it bên comes trái from và the rồi left quý vị and cứ then you nghe keep hoài, quý listening. vị The more càng you lắng keep nghe nó listening, càng the đi về more hướng you go đó. that way. 그 당신이요 왼쪽에 소리 난다고 거기 집중하다 보면 계속 소리가 왼쪽으로 나는 Bằng 거죠. không, âm thanh Otherwise, không the phải đến từ bên sound trái, doesn't come from the left. không phải đến It từ bên doesn't come phải, from the right. không phải từ It's tai not mà from quý the vị ears nghe. that you hear. Đó là It's sự the chú ý, attention. hiểu không? Okay? Sự chú The ý bên trong. inside attention. 소리가 오른쪽이나 왼쪽에서 오는 것이 아니라 그 내면에 집중해서 오는 것입니다. Cho nên nếu So quý vị để if nhạc you hoặc put tai nghe như music vậy, or headphone like sau một that, thời after a gian while, nó trở it thành thói become quen. more habit Cho quý for vị you nghe to trên đây listen hoặc up nghe từ here bên or to phải. listen from the right. Và And if nếu vẫn still it không doesn't, có the cảm sound don't giác feel như âm like coming thanh đến here or đây, it still
the music, you know, Hoặc I mean vẫn the là âm outer nhạc. music. If Ý it tôi comes là âm from nhạc here, bên ngoài, then nếu you đến turn từ đây thì quý vị tăng the âm lượng bên volume phải more on the right side of your headphone. của tai nghe Your hoặc bộ tai nghe headset. lên. Yeah, yes. 그 헤드셋 꼈을 때요. 만약에 소리가 느낌이 위쪽에서 오는 것 같지 않으면은 볼륨을 오른쪽을 높이세요. 그죠? 왼쪽보다 오른쪽을 크게 하세요. 네, Then- 알겠습니다. Dạ, con Yes. hiểu. And then it will be more Và rồi habit, nó sẽ okay? trở thành thói 그러면 더 quen, hiểu 습관이 không? 될 것입니다. Thành thói quen Okay, hơn. she has to Cô leave. ấy phải về sớm. Yeah, Want to please. ask Cho nên question. cô ấy Ask muốn đặt câu question hỏi. Number Hỏi 9. nhanh. Số 9. Number 9, we jump. Số 9 chúng ta nhảy. Where's number Số 9 ở 9? đâu? Love potion, number 9. Liều thuốc Okay. tình yêu số 9. Được. Dạ. Okay. Được. 꿈에 그리던 스승님을 Con rất vinh 직접 dự được 만나뵙게 gặp sư 돼서 phụ. 너무나 Bởi 영광스럽게 vì con đã mong ước 생각합니다. được gặp sư 저는 phụ. 입문한 지 Con thọ tâm ấn 6개월 cách đây 정도 6 tháng. 되었는데요. 명상을 할 때 Khi con không tập 집중이 trung 안 được tốt 되거나 lắm, 잡념이 생길 때는 hoặc khi con bị phân 스승님의 tâm 이렇게 trong lúc thiền, 강연하는 모습이나 이런 모습들을 con 상상하면서 tưởng tượng 하게 hình ảnh sư 되는데 phụ thuyết pháp trong đầu con. 그러면은 시간도 잘 Nếu con làm vậy, 가고요. thời gian trôi đi 기분도 nhanh hơn, 좋아지고 con cảm thấy 마음도 dễ chịu 편안해지고 hơn và thư 좋습니다. giãn hơn. 그런데 수행의 Tuy 진보, nhiên, 앞으로 con cần 수행의 tiến bộ, 진보를 해야 vì con 하는데 phải tiến bộ trong sự tu 그럴 hành. 때도 가끔씩 그런 Con muốn 방법을 biết đôi lúc 써도 con có thể 도움이 vẫn tưởng 될지 tượng hình 그게 ảnh của sư phụ trong 궁금합니다. đầu như vậy không? I'm so honored to meet you, Master, that I dreamed. I got initiation 6 months ago, so I have a basic question. During meditation, I cannot concentrate well. I am distracted. At that time, I imagined the image of Master doing a lecture. If so, time goes well and feel satisfied for spiritual development. Can I imagine Master's image like that when I cannot concentrate well? I hope you stay healthy and I love Con you. chúc sư phụ Thank an you. khang và It's con thương sư forbidden phụ. to Cảm ơn imagine cô. my Cấm tưởng tượng image. hình ảnh của tôi. 나 상상하는 거는 금지입니다. It's not legal. Không hợp pháp. 불법이에요. The police will Cảnh catch you. sát sẽ bắt cô. 경찰이 잡아갈 겁니다. Tell her. Yeah, I told her. Nói với No, cô you ta tell vậy. her what you Dạ, think. con có nói rồi. Không, nói với cô ta Can she nghĩ do thế it or nào. not? Cô ta có thể làm vậy Please, she không? has to leave. Nhanh lên, cô ta Yeah, phải 할 수 đi. 있습니다. Được, 상상해도 cô có thể 됩니다. làm vậy. What's that? I said you can do Con it. nói cô có thể làm Can vậy. she? Có thể không? Okay. Dạ. You have Được, permission bây from giờ her cô now. được, cô ta cho phép. Không sao. It's okay. 스승님을 상상하는 것은 다른 Có 어떤 hình 것을 ảnh sư phụ trong 상상하는 đầu 것보다 còn 더 tốt hơn bất cứ 좋습니다. điều gì khác cô có thể có. And thank her. Cảm ơn cô ta đi. Cô ta là cảnh sát. She's a police. Được rồi, tốt. Cô nên Alright. làm vậy, hiểu không? It's good. You should. Okay? You should. 그렇게 해야 Cô nên 돼요. làm vậy. If it helps you, Nếu it's điều đó even giúp more ích so. cho cô thì 그렇게 càng nên 도움이 làm nữa. 된다면 더 해도 됩니다. Con hiểu. Cảm ơn sư phụ. You should remember the Cô master nên nhớ đến sư phụ 스승을 vào mọi lúc. 기억해야죠. all the time, not just when Không you chỉ can't khi cô tập trung concentrate. không được. 집중 못할 때만 스승님 상상하지 말고 항상 기억해야 돼요. Come get your stuff and go. Đến lấy quà rồi đi. 꼭 가세요. 스승님 항상 건강하시고 Sư phụ, con chúc 사랑합니다. Ngài luôn an khang và con thương sư Please phụ. stay healthy. I love Xin you. sư phụ Thank bảo you, trọng, thank you, con thank thương you. sư phụ mãi I mãi. stay as Cảm healthy as ơn I cô, can. tôi cố gắng giữ sức khỏe. Get your Đến stuff. đây lấy quà cho mình And và một there's ít some gạo rice dưới down kia. there. No, rice outside, not here. Không, gạo bên Take ngoài the không bag, phải đây. the whole bag. Yeah, Cô that's lấy also túi, cả good. túi. Yeah. Phải, cái đó nữa, tốt. Lấy một túi. Okay. These all Được, for you, đây for đây the là cho person who những người ra leaves. về. Yeah? 여기는 떠나는 사람들 거예요. She take her stuff. Cô ta lấy phần của mình Okay, we rồi. jump back Được to rồi, number cô ta 6, nhảy right? trở lại số 6 phải không? Number 6, Số yes, 6. right. Dạ phải. 6번 질문하세요. Kính chào sư phụ. Yeah. 선생님 안녕하세요. Con có một trở ngại trong sự tu hành. 수행에 장애가 있습니다. Con tu hành mà không để cho những người xung quanh con, gia đình, bạn bè biết. 친구들 모르게 수행을 하는데요. Con muốn quảng bá giáo lý của sư phụ và con cũng muốn được tự do làm việc tại Luminous. Con cũng muốn tự do để tu hành nữa, nhưng con sợ gia đình con sẽ phản đối và họ ngăn cản, do đó điều này giới hạn sự tự do để con làm những việc này. Con phải xác định thế nào để can đảm theo đuổi sự tu I hành. have a problem with my practice. I got initiated without letting my family or friends know about it. I'd like to spread Master's teaching and also like to work in the loving heart, but I have fear that my family against it. Master, how can I make my mind so that I could be strong in my practice? I don't know. It's your Tôi mind, không not biết, my đó là mind. tâm trí của cô 내 chứ 마음이 không phải 아니라 của 당신 tôi. 마음인데 내가 어떻게 알아요? How can? Làm sao tôi có thể How lo can liệu I cho take tâm care of trí của your cô? mind? 내가 어떻게 당신 마음을 돌보겠어요? Yeah, it's your business. Đó là 당신 chuyện của cô. 일이잖아요. Tell them. Thì nói với họ, 그들한테 얘기하세요. Dạ. Don't ask me. đừng hỏi 내한테 tôi. 묻지 마세요. You're not doing anything Cô không làm gì wrong. sai cả. 뭐 잘못하는 거 아무것도 없잖아요. You're doing a good thing. Cô đang 좋은 làm 일 điều 하고 tốt. 있습니다.
Vì nếu cô thọ tâm ấn, tối thiểu cô có thể giúp 5 đời. 당신이 입문하면은 5대 조상을 돕잖아요. 최소한요. Nói với họ bởi vì cô muốn giúp gia đình và 5 đời giải thoát khỏi địa ngục. Do đó cô mới thọ tâm ấn. Và sau khi thọ tâm ấn, cô cảm thấy rất tốt. 당신 가족에게 말하세요. 나는 내 5대 조상을 돕고 싶고 가족을 돕고 싶다고. 그리고 입문하고 나서 아주 좋아졌다고 말씀을 드리세요. Nếu như cô cảm thấy tốt, 네. cô có cảm thấy tốt không? Dạ có, được. Rồi nói với họ sự thật. Nói với họ rằng cô thật sự cũng muốn họ cảm thấy tốt như cô. 그들 가족들한테 우리 가족들도 나처럼 이렇게 기분이 좋아졌으면 좋겠다고 얘기를 하세요. Nhưng nếu không thì cô 만약에 vẫn 그렇게 thương họ. 못해도 여전히 그들을 사랑하세요. Cô có thể làm việc cho Loving Hood, mời họ đến đó ăn tối, rồi giới thiệu cho họ thức ăn chay. 러빙헛에서 일하면 Tại sao 가족들 không? 초대해가지고 그 채식 음식 좀 보여주세요. 네, 감사합니다. Dạ vâng, cảm ơn sư phụ. Hoặc cô đừng làm việc ở Loving Hood vội. Cô mời họ đến Loving Hood trước, ăn thức ăn ngon, nói chuyện vui vẻ và rồi từ từ nói. Cha mẹ biết không, con theo đoàn thể này. Họ muốn mời con làm việc ở đó. Một khi họ ăn thức ăn ngon rồi thì mọi 만약에 chuyện 지금 sẽ dễ. 러빙헛에서 일 안 하면요, 그 러빙헛에 가족들을 초대해서 맛있는 음식 먹고 이제 좀 기분이 이렇게 풀어지면 나 여기서 일하고 싶다고, 내가 이 그룹에 속한다고 그렇게 얘기해 주세요. Trước tiên hãy xem họ có thích thức ăn không. 그들이 음식을 좋아하나 먼저 보세요. Hãy đảm bảo sao cho ngày hôm đó tất cả nhân viên đều rất niềm nở với họ, dọn thức ăn ngon, đặc biệt. 그 직원들이 아주 좋은 음식 만들어서요, 특별한 음식을 만들어서 그 대접을 해야 됩니다. Nhất là sẽ thật hay nếu có người trong gia đình có sinh nhật hay gì đó. Mời họ đến đó và rồi làm họ ngạc nhiên với một chiếc bánh sinh nhật nhỏ, nến và pháo sáng. Đốt pháo và rồi hát mừng sinh nhật, ca hát, biết không? Làm cho họ cảm thấy rất đặc biệt, có ấn tượng tốt. 가족 중에 누가 한 사람 생일이면요, 거기 초대해서 깜짝 파티를 해주세요. 그 저기 케이크도 넣고요, 그 작은 폭죽도 터뜨리면서 아주 좋은 인상을 심어주는 거죠, 가족들한테. Và rồi dần dần nếu họ thích thì cô từ từ nói với họ. 뭐 그들이 천천히 좋아하면은 당신도 천천히 이제 얘기를 해보는 거죠. Phải. Mời họ đến đó 1, 2, 3 lần. Hoặc nếu cô sợ thì sau đó cô mới nói con muốn làm việc ở đó, biết không? Hoặc cô làm rồi thì nói con có việc làm ở đó, hiểu không? 그렇게 Đại khái 하신 vậy. 다음에 이제 나 여기서 일해, 이제 나 여기 직장 구했어, 이렇게 얘기하면 되죠. Họ sẽ không có gì để chống đối khi cô đi làm ở nhà hàng. Và rồi từ từ cô nói con cũng thích như vậy, biết không? Và họ tu hành này nọ. Họ tu không nói dối, không trộm cắp, không bạo lực và họ thật sự rất tốt. Cho nên bây giờ con thuộc về đoàn thể này. Đại khái như vậy, được chứ? 그런 식으로 천천히 해가지고요. 내가 여기서 일하고 있고 우리 단체는 거짓말 안 하고 도둑질 안 하고 뭐 이런 거 좋은 일 얘기해서 그렇게 이제 변화시키는 거죠, 가족들을, 그죠? 네. Cô bao nhiêu tuổi rồi? 당신 몇 살이에요? Con 30 tuổi. 30 tuổi. 30 years old. 30 tuổi mà vẫn còn sợ gia đình. 30살에 아직도 가족이 겁나요. Wow. Thật vậy ha. Thế giới đầy áp lực, thậm chí từ gia đình. Even from family. 세상이 아주 압박으로 가득하죠. 심지어 가족들도요. Chúng ta sinh nhầm thế giới. 당신이 아주 잘못된 곳에 태어났어요. Được rồi, họ không cần phải theo tôi hay gì cả. They don't have to follow, me or anything. Cô cứ nói với họ, tùy ý họ. 가족들이 스승님을 따를 필요는 없어요. 그죠? 그들에게 그 본인 가족들의 의지대로 할 수 있다고 얘기를 하세요. 그죠? Vừa làm chứ. Cảm ơn sư phụ. Được, Okay. rồi kế tiếp. Next one. Số 7, Vâng. phải. Yeah. Số 7. 7. Chipon. Yes, 직권. Nghe giống Sound tiếng like Anh. English. Anh ta phải đi rồi. Chào. Hello. Anh ta có 가세요. lấy Did gì you take chưa? something? Quý vị lấy Did thức you ăn take chưa? food? Lấy rồi à? 음식 하나 가져가세요. Được. Right. Gạo And the với rice lầu biết không? downstairs. Cẩn thận Okay, be nhé. careful. Thường lộ Have bình a good an. trip. Tôi thương quý I love vị. you. 안녕히 가세요. 사랑합니다. Cẩn thận Careful, đấy, watch để ý you're cầu going. thang. Nói đi, con có hai câu 질문은 hỏi. 두 가지입니다. Câu hỏi thứ 첫 nhất là 번째는 có phải nghiệp 신과 do vô 인간의 minh gây ra 차이는 무명으로 인한 단지 là 무명으로 sự khác 인한 biệt duy 까르마 nhất giữa Thượng Đế và 때문인가요? con người không? The karma due to not being enlightened, is this the only difference between God and human? Vì Due không to khai not ngộ. being enlightened. Oh,
Ý nói là Thượng Đế. Dạ, ý quý vị nói Thượng Đế cũng phải cai ngộ để tránh nghiệp chướng. Dạ không, ý nấy là sự khác biệt duy nhất là con người có nghiệp và Thượng Đế không có nghiệp. Có phải vậy không? Dĩ nhiên Thượng Đế không có nghiệp, nhưng còn tùy Thượng Đế gì? Thượng Đế toàn năng hay Thượng Đế nhỏ hơn? 어떤 신느냐에 따라 달라져 오죠. 그 전능한 신인지 아니면 더 작은 신인지 무슨 신을 말하는 거예요? Thượng Đế toàn năng không có nghiệp chướng. 전능한 신은 업장이 없어요. Xuống đến đẳng cấp thứ 5 không có nghiệp chướng. Tất cả những Thượng Đế từ đấng toàn năng xuống đến đẳng cấp thứ 5 đều không có nghiệp. Dạ vâng. 전능한 신에게서 있잖아요. 5세계까지 신은 업장이 없습니다. Thượng Đế đẳng cấp thứ 5 không có nghiệp. 5세계 그 신은 업장이 없습니다. Thượng Đế đẳng cấp thứ 4 cũng không có nghiệp. 4세계 신도 업장이 없습니다. Thượng Đế đẳng cấp thứ 3 cũng không có nghiệp. 3세계 신도 업장이 없습니다. Thứ hai và Atula thì có một chút. 2세계하고 아스트랄계 신은 있습니다. Dù đôi khi nếu họ đầu thai trở lại vào thế giới loài người, thì họ cũng sẽ tạo nghiệp và rồi họ cũng sẽ gặp rắc rối. 그 1세계나 2세계 신은 인간으로 태어나면 마찬가지로 업장이 있어서 또 문제를 일으킬 수 있습니다. Nhưng ngay cả Thượng Đế đẳng cấp thứ 5 hay thứ 4 xuống đây, và nếu họ đầu thai làm người, có khi họ cũng phải chia sẻ nghiệp chướng của thế nhân nữa. 4세계나 5세계의 신도 이 세상에 인간으로 환생을 하잖아요. 그러면은 세계에 있는 사람들의 까르마를 업장을 나누게 됩니다. Nhưng chỉ khi họ sống trong thế giới này. 하지만 이 세상에 살 때만 그래요. Khi họ rời thế giới, dù sao họ cũng sẽ dứt hết nghiệp. Sẽ không có nghiệp tồn kho nào chờ đợi họ. Họ sẽ được giải thoát một cách tự động và trở về nguồn cội. 하지만 그 4, 5세계의 존재들은 떠나게 되면요. 업장을 다 두고 가는 거죠. 그죠? 그리고 그들이 원래 속한 곳으로 가게 됩니다. 이 세상하고는 상관이 없는 곳이죠. 그죠? Hiểu không? Được rồi. Dạ vâng, câu hỏi thứ hai. Còn câu hỏi nào nữa? Hỏi đi. Khi Chúa Giêsu cứu người phụ nữ bị buộc là tà dâm, Ngài nói với mọi người, ai trong số quý vị là người chưa từng phạm lỗi thì có thể ném viên đá đầu tiên. Và Ngài viết gì đó xuống đất. Ngài viết điều gì ạ? When Jesus saved the woman who was accused by adultery, he said to people, for those who don't sin can throw the stones at her. And he wrote something on the ground. What did he write? Đã 2.000 năm rồi. 2000년 전 일이에요. Thậm chí 2.000 ngày trước quý vị có nhớ được gì không? 2001 전의 일이라도 기억이 나겠습니까? Quý vị có nhớ quý vị làm gì khi còn bé không? 아이 때 했던 일 기억나나요? Chỉ vài năm là quý vị quên. Tôi làm sao nhớ được chuyện đã 2.000 năm? 2000년 전 일도 다 잊어버리는데 어떻게 2000년 전 일을 기억하겠습니까? Hơn nữa, đó không phải là chuyện của tôi, là Chúa Giêsu viết. 예수가 쓴 건 내일하고 상관없는 일입니다. Không công bình. 공평하지 않아요. Quý vị muốn biết những chuyện đó là gì? 그거 알아서 뭐 하겠어요? Quý vị vốn không biết hết những chuyện đang xảy ra với đời mình. Và giáo lý hiện thời, quý vị có vấn đề với tai bên trái. Và quý vị muốn biết chuyện gì đó 2.000 năm trước. 지금 닥친 일만도 너무 많죠. 그죠? 수행하는 거나 아니면 심지어 뭐 왼쪽 귀에서 소리까지 들리고 그러는 판에 Hóng chuyện quá, bởi vậy thật hóng chuyện. 너무 참견을 많이 하네요. Cứ lo chuyện của mình thì quý vị sẽ tiến bộ nhanh hơn. 당신 일에만 신경 쓰세요. 그러면 빨리 진보할 겁니다. Cảm ơn sư phụ. Hãy chắc là âm thanh của quý vị, hãy chắc là quý vị tập trung bên phải hoặc nơi mất trí huệ. Và rồi mới nghĩ về điều gì đó khác. 우선 집중을 지하 쪽에 하는 걸 먼저 하세요. 그러고 나서 다른 거 생각합시다. Sao lại vội vã làm gì? Khi anh ta gặp Chúa Giêsu, anh ta có thể tự hỏi lấy, hiểu không? 서두르세요. 예수 보고 물어보면 되잖아요, 나중에. Cố gắng nhanh lên để bắt kịp Ngài. 예수 따라잡도록 서두르세요. Lên cảnh giới của Ngài và lúc đó có thể hỏi Ngài bất cứ điều gì quý vị muốn. 예수의 수준으로 올라가게 되면은 그분한테 질문할 수 있죠. Phải, một số sư huynh sư tỷ của quý vị gặp Chúa Giêsu hoài. 우리 사형타자들 예수 뭐 항상 보잖아요. Nhóm đến trước quý vị.
여러분 그 단체 이전의 사람들요. Phải có một người cao tuổi thường gặp Chúa Giêsu vào mọi lúc. 거기 한 노인 남자분이 계셨는데 그분은 항상 예수를 봅니다. Ông cũng đã gặp Baba Samusin từ Ấn Độ, vị mục sư cuối cùng của Peace, và ông ta cũng đã thấy tôi ở cùng với họ. 또한 그 지난 스승인데 바와 스완싱, 예, 그분하고 스승님하고 같이 있는 것을 같이 봤대요. 그 남자분이. Cho nên trước hết quý vị hãy cố gắng để đến đó, được chứ? 그러니까 먼저 그 수준에 도달하도록 노력하세요. Như vậy tốt cho quý vị hơn là hỏi ai viết gì. 그러니까 누가 뭐 썼는지 묻는 것보다 그게 더 좋아요. Cảm ơn sư phụ. Không có gì, người kế tiếp. Kính chào sư phụ. Con kính xin lời khuyên của sư phụ. Một số đồng tu nghĩ rất bi quan về vấn đề hầm nóng toàn cầu và mạng sống của họ. Do đó, trong khi họ có ý chí mạnh mẽ để thiền nhiều giờ, nhưng trong đời sống hàng ngày họ lại cảm thấy trống trải về các lĩnh vực khác. Con không biết làm sao khuyên họ. Cho nên con hỏi câu này, làm sao có thể khuyên họ? Some initiates are pessimistic about global warming issues and their life. They are still willing to meditate a lot, but they feel empty in daily life. How can I advise them? How many of them? Có bao nhiêu người như 몇 vậy? 명이나 되죠 그런 사람들이? Có một người ở gần con. One Có một person người ở gần around me. con. Is he Anh ta here? có đây không? Dạ không. No. Không. Quý Well, vị thấy đó, anh ta thậm chí không đến đây. he didn't even come here. 보세요, 그 사람은 여기 오지도 않았잖아요. Thưa sư phụ, đó là em trai của con. You Được. tell him Nói với cậu ta rằng chán nản that cũng it's được. okay to be depressed. 그 사람한테 그 우울한 거는 괜찮다고 얘기해 주세요. It's just Đó a chỉ là mood of tâm the trạng mind. của đầu óc, 그 마음의 그 기분인 거죠, 그죠? But nhưng không giúp ích it's not gì. helpful to us. 하지만 그게 우리한테 도움이 되지는 않아요. Yeah. If it's Nếu có thể possible, được, tốt nhất better là get cậu out ta of thoát ra that. khỏi đó. 만일 그게 가능하다면요, 거기서 빠져나오는 게 좋습니다. Bởi vì sự Because, chán nản đương nhiên sẽ khiến mình cảm thấy trống rỗng. because depression will make you feel, of course, empty and you don't Và want to mình do không muốn làm gì anything. cả. 그 만약에 우울하면요, 그 아무것도 하고 싶지 않고 그냥 막 정치하게 되게 되잖아요. Ngoài ra tôi không có I nói did là not thế giới say sẽ that the tận, world is phải going không? to end, right? 게다가 내가 세상이 끝날 거라고 얘기 안 했습니다. That's Đó why là we're lý still do doing chúng ta what vẫn we're làm doing. điều chúng 그래서 ta 바로 đang 지금 làm. 우리가 하고 있는 이런 일들을 하고 Bởi vì 있는 chúng ta 겁니다. vẫn muốn Because cứu we thế still giới. Want to save the world. 우리는 아직도 세상을 구하고 싶으니까요. Yeah. There's Biết one tàu thing sắp chìm là một to know chuyện, that the ship is going to sink. và biết And rằng there's có lẽ another thing to mình know sửa that chữa được maybe we nó can lại repair là it. một chuyện khác. 지금 일어나고 있는 상황이요. 하나는 배가 지금 깔아앉고 있다는 거고요. 또 하나는 우리가 그 배를 고치고 있다는 겁니다. Yeah. Chúng ta And we không don't bỏ give cuộc up cho đến until khi you quý are vị đã already ở in the trong nước. water. 그러니까 그 물에 빠지기 전에 포기하지 마세요. Hơn nữa, nhiều Besides, chiếc tàu có xuồng nhỏ, Many biết ships they không? have small boats, you know. Khi When tàu the lớn big bị ship chìm, sink, mọi người lên everybody xuồng go và on chờ small sự boat cứu giúp and waiting cũng for tốt thôi. rescue, also fine. 게다가 또 배에는 큰 작은 그 보트들이 있잖아요. 그 보트 타고 탈출해서 누가 구조해 주기를 기다리면 돼요. Chán nản What có for ích feeling gì? depressed? I Tôi don't không hiểu. understand. 왜 비관적으로 되는 거죠? 이해가 안 돼요. Tất cả All quý of vị đều you muốn want lên to thiên go đàng, to không phải heaven, sao? no? 여러분 모두 천국에 가고 싶지 않나요? Cho nên So nếu if quý you vị go lên now, bây you giờ go hay sau later, này it's thì the cũng same. vậy thôi. 지금 가나 또 나중에 가나 똑같잖아요. If Nếu the thế giới world còn, is here, we chúng ta continue tiếp to tục stay ở here lại and đây waiting for và our chờ thời time gian to của go mình home. tới để 세상이 về 이제 nhà. 아직까지 있으면 우리 집에 갈 때까지 여기서 기다리는 거죠. If the Nếu địa earth is cầu not here không còn anymore, nữa we thì just mình go đi straight thẳng về home. nhà. 지구가 없으면은 직접 천국으로 가잖아요. What's the Có gì difference? khác biệt 무슨 đâu. 차이가 있나요? Chúng ta chỉ We thấy only chán feel nản depressed khi if mình we are quá so bám víu attached vào to thân this thể vật chất tạm bợ physical, này. temporal body. 우리가 이 일시적인 육체에 그 집착할 때 비관적으로 되는 거죠. I Tôi thought you tưởng guys vì don't không care để about tâm đến physical thân thể body. vật chất, You want quý vị to muốn study học with với me tôi so that để you quý vị can có go thể về home. nhà. 그래서 여러분들은 나와 같이 공부를 해서 집으로 가고 싶어 하지 않나요? Sooner Sớm or muộn gì later chúng we ta have to cũng phải leave rời this thế giới world này. anyway. 조만간에 우리는 이 세상을 떠나야 합니다.
Chúng ta cứu thế giới này không phải vì chúng ta muốn sống lâu hơn hoặc vì bám víu vào đời sống vật chất này. 우리가 이 물질적인 삶에 집착을 해서나 아니면 더 오래 살기 위해서 이 세상을 구하는 것이 아닙니다. Mà chúng ta cứu thế giới này để những người khác chưa tu hành có cơ hội trở về với bản lai diện mục từ ái của họ. 그 수행을 하지 않는 사람들이 그 수행할 기회를 줘서 지구에 있어야 수행하잖아. 수행할 기회를 줘서 그들의 그 원래 자비로운 본래 모습으로 돌아갈 수 있도록 하기 위해 도와주기 위해서는 거죠. Chúng ta phát tờ thông tin và thông báo cho mọi người biết để họ có cơ hội sống từ bi, có cơ hội để muốn cứu thế giới, cứu bản thân họ và cứu thế giới. Đó có nghĩa là họ có lòng từ bi, và một khi họ có lòng từ bi, linh hồn họ sẽ tốt hơn. Linh hồn sẽ được cứu, thậm chí thân thể vật chất của họ cũng được cứu. 우리가 이렇게 전단지를 돌리고 사람들한테 정보를 나누는 것은 그들에게 자비심을 일깨우기 위해서죠, 그죠? 근데 자비심이 일단 일깨워지면 그들 자신도 세상을 구하고 싶어 하잖아요, 그죠? 그러니까 자신의 세상을 구할 뿐만 아니라 영혼도 구할 뿐만 아니라 또한 그들의 육체도 구할 수 있게 되는 일입니다. Cậu ta có quan niệm sai lầm, bởi vậy 그가 개념이 잘못돼서 그렇습니다. nếu mình chết thì mình đi luôn. 죽으면 그냥 가는 거죠. Nếu tôi nói với quý vị, xin hãy đi ra ngoài và cố gắng thông báo cho mọi người biết, cố gắng khuyên mọi người ăn chay, vì tôi cũng muốn quý vị làm một vài việc tốt. Không chỉ cho mọi người mà cho chính bản thân quý vị. 내가 여러분에게 밖에 나가서 전단지 돌리고 사람들에게 알리라는 것은 그 사람들에게 좋을 뿐만 아니라 여러분이 또 좋은 일을 하는 것이 되잖아요. 그러니까 여러분한테도 좋은 겁니다. Loại người gì mà khi biết tàu sắp chìm lại không cố gắng cứu ai cả, chỉ vì bản thân họ có một chiếc xuồng cứu hộ. 만일 배가 이렇게 깔아앉고 있는데 그 사실을 알고 있는 사람들이 다른 사람에게 알리지 않고 그냥 그 우리 작은 그 뭐라 그러지? 그 구형 보트 있죠, 그죠? 그거 있다고 거기에 집착해서 다른 사람한테 안 알린다면 그게 어떤 사람이겠어요, 도대체? Tương tự, bởi vì chúng ta biết có một cách để cứu thế giới, chúng ta phải nói cho mọi người biết. 마찬가지로 우리가 그 세상을 구할 방법이 있기 때문에 그것을 사람들한테 다 알려줘야 하는 겁니다. Cho nên dù thế giới có được cứu hay không, 세상을 구하든 못 구하든 간에 말이에요. chúng ta cũng không sao. Quý vị có xuồng cứu hộ, quý vị có chiếc xuồng để cứu chính mình rồi. 여러분들은 여러분 자신을 구할 구명 보트가 있는 겁니다. Quý vị nên cảm thấy vui, 느껴야죠. cảm thấy may mắn. Thank you. 감사합니다. Cảm ơn quý vị. Thật ngạc nhiên, quý vị thích à? 좋아요? 그거? Ý tôi không phải nói về mặt vật chất mà thôi, tôi không có ý nói về vật 육체적으로 chất. 구하는 것뿐만이 아닙니다. Quý vị biết gì không, nếu cả thế giới và mọi người đều chết thì chúng ta cũng đi luôn. Lo lắng làm gì, ở đây làm gì, để làm gì? 만약에 세상이 끝장이 나고 모든 사람이 죽어야 한다면 우리 뭐하러 여기 있겠어? 우리도 같이 가는 거죠. Nếu cứu được thế giới, ý tôi là phần lớn mọi người. Rất nhiều người vẫn còn ở đây, vậy được, chúng ta ở lại và chơi được một chút. Nếu họ đều đi thì mình cũng đi, tại sao không? 우리가 뭐 세상을 구해서 대부분의 많은 사람들을 구해서 그들이 이 지구에 살 수 있다면 우리도 같이 같이 즐겁게 사는 거죠. 그런데 만약에 그 사람들이 다 간다면 뭐하러 있겠어요? 우리도 같이 가는 거죠. Nếu quý vị không thích đi thì có thể ở đây một mình. 가고 싶지 않으면 혼자 남아 있어도 됩니다. Ý tôi là em trai của quý vị. 당신 사형 말이에요. Nếu cậu ta thật sự không muốn chết thì sẽ không để cậu ta chết. 만약에 그가 진짜로 죽고 싶지 않다면은 내가 죽게 놔두지 않겠어요. Nói với cậu ta đừng lo. 그러니 걱정하지 말라고 얘기해 주세요. Vâng, thưa sư phụ, không có chi. Nói với cậu ta nếu sợ chết, tôi sẽ viết một lá thư lên thiên đàng và nói người này tên gì đó, không muốn đi khi thời gian đã đến. Xin hãy tha cho cậu ta. 만약에 그가 떠나고 싶지 않다면 내가 천국에 편지를 써서 이 사람은 때가 돼도 가고 싶지 않으니까 살려두라고 저 스승이 편지를 쓰겠답니다. Cậu ta có thể ở lại tự trồng khoai tây, còn chúng ta lên thiên đàng. 그러면 그 사람은 남아서 자신의 감자를 키워도 되죠. 우리는 천국에 가고요. Còn nhiều điều tốt hơn trên thiên đàng.
천국에는 훨씬 좋은 것들이 있습니다. And Còn ở đây here chúng we ta only chỉ eat ăn some khoai tây. potatoes. 여기서는 그냥 감자만 좀 먹죠. Sorry, Xin I mean lỗi, ý tôi kimchi nói là and kim ginseng. chi và nhân sâm. 미안합니다. 김치하고 인삼도 먹어요. Yeah. But Nhưng in trên thiên đàng có heaven, những điều còn tốt in hơn heaven nhiều. we have much better things. 하지만 천국에 우리 훨씬 좋은 게 있습니다. Could Thậm not chí even không thể wait to chờ go nổi để there. đến đó. 우리 막 거기 가는 거 기다릴 수도 없을 지경이에요. Nói Tell với him cậu to ta hãy thiền meditate nhiều more hơn and và be thành tâm, sincere, then he rồi will cậu ta know sẽ hiểu better. rõ hơn. 그 사람한테 좀 더 신실하고 명상을 더 하라고 하세요. 그러면 더 잘 알게 될 겁니다. Phải, cho dù mọi And người trên even thế giới if phải đi, people in the world have to go, then thì let hãy them để go. họ đi. There are Luôn always có những other hành tinh planets. khác. 그리고 이제 세상 사람들이 만약에 떠나야 된다고 하면요. 그냥 떠나게 놔두세요. 아주 행성들이 많습니다. It's Chỉ just là that tôi ở đây và quý vị ở I am đây. here and you are here. Bây We giờ are chúng here ta ở right đây. now, so Cho we nên want chúng to ta help muốn giúp our láng neighbor giềng as càng much nhiều as càng we tốt. can. 단지 내가 여기 있고요. 여러분이 여기 있고 그래서 우리가 이 주위의 형제 자매들을 돕고 싶어 하는 거죠. 지구를 구하고요. Thank you, Cảm Master. ơn sư phụ, We are chúng ta ở đây here, trên you địa see, cầu on này. this planet. 우리가 지금 이 행성에 있는 겁니다. And Và our láng giềng của chúng neighbors ta are đang in gặp rắc trouble. rối. 그리고 우리 이웃들이 지금 문제에 봉착했죠. And Đa most of số them họ don't thậm even chí đều know chưa it biết. yet. 그리고 그 대부분의 사람들이 그 사실을 모르고 있습니다. I Ý mean, tôi là nhiều người many họ of biết them nhưng know, họ but vẫn còn đang they're ngủ still vùi. sleepy, you Họ know, chưa they thức don't giấc. wake up yet. So Cho we nên chúng have ta to phải cố try gắng càng nhanh as càng best tốt. as we can Đánh wake thức them up, họ, biết you know, không? because Bởi vì we're chúng good ta là neighbors. láng giềng tốt. 그 사람들이 아직도 좀 졸려하죠. 깨어나고 싶어하지 않아요. 그래서 우리가 막 그 사람들을 이렇게 깨워야 하는 겁니다. 왜냐하면 우리는 좋은 이웃이니까요. Okay. Được chứ? Cảm ơn sư phụ. Thank you. Bất Anything cứ điều gì, meditation, thiền định, phước merit, báo, doing hành good, thiện. merit, Phước báo you có know, nghĩa là mean, thiện nghiệp. good karma. Yeah. Yes, yes. Merit, báo hoặc hành doing thiện, good, giúp láng helping giềng. neighbors, all Tất this cả is điều này chỉ only là good tốt for cho thế this giới này. world. 우리가 명상하고 그 다음에 다른 사람한테 좋은 일하고 좋은 공덕을 쌓는 것은 다 이 세상에 있을 때만 필요한 거예요. It Nó helps giúp you, quý vị, of course, dĩ nhiên, so that để you quý vị go đi to lên the cảnh fifth giới thứ quick. năm nhanh But hơn. when Nhưng you khi go to lên the cảnh fifth, giới thứ năm, you quý don't vị need không cần gì anything. cả. 그런 일들이 바로 우리가 오색에 빨리 가게 도와주는 거죠. 근데 오색에 딱 들어가면은 뭐 그런 거 필요 없어요. Hiểu Okay? không? Dạ, sư 알겠습니까? phụ. 감사합니다. You Quý vị hiểu understood, phải không? right? Hiểu không? Understood. Dạ, hiểu. 이해했죠? 네, Happy Vừa lòng rồi also? chứ? 행복해요? 네, Dạ, 감사합니다. cảm ơn sư phụ. No. Good. Tốt, You're không có welcome. chi. How say you're Quý vị welcome? nói không có chi thế nào? 천만에요. Cho anh 천만에요. Yes. Easy Tiếng to đại speak hàng dễ Korean. nói. I can Rồi có learn thể it. học. Sư phụ nói rất chính xác à. John Manager. Yeah, it's Dạ, y exactly hệt like người đại Korean. hàng. Okay. Được, hay quá. Wow. Dạ. Yeah. Any Còn more câu hỏi nào question? nữa không? Hết Finish, rồi phải right? không? Yes, Dạ, finished. hết rồi. Okay. Được. Good. Tốt. Good Câu question. hỏi hay. 좋은 질문입니다. Ngã Ego chấp is rất very khó chịu. difficult to kill. 에고는 없애기가 아주 어렵습니다. That's Bởi vậy why các thánh nhân thời ancient xưa nói saints have said that it's thắng easier trăm trận to win in the fighting battle không against bằng tự thắng you know, mình. numerous people, but it's very difficult to win over yourself. 그래서 옛날에 그 현인들이 말했죠. 수천 명의 전투에서 물리치는 것이 자기 자신을 정복하는 것보다 더 쉽다고요. True. But Nhưng đôi sometimes khi you quý don't vị even thậm see chí you không have thấy ego. mình có ngã That's the chấp. problem. Đó mới là You vấn don't đề. see Quý vị it. không thấy nó. 근데 문제는 때로는 여러분이 에고가 있다는 걸 못 보니까요. 그게 문제예요. Được Dạ. rồi. Voila. It's Gần almost 5 5 giờ o'clock. rồi. 거의 5시네요. You Quý vị có can thể thiền meditate or hoặc có you thể can nghỉ ngơi một chút have a little và break trở quick lại and come back 10 sau 10 minutes phút or hay gì something. đó. If Nếu not, không thì meditate thiền now. bây giờ. 예, 명상하거나 뭐 필요하시면 잠깐 쉬었다가 그러셔도 되고 아니면 그냥 계속 명상하세요. Tốt. Một vài người trong quý vị không đến đây một mình. Not alone. 여러분 중에 일부는 여기 혼자 온 게 아니에요. You Quý vị invite mời rất a nhiều lot of người people theo. with you. 당신 자신과 여러 사람들을 함께 초대해서 왔어요. Nếu không phải vô If hình not thì là ở trong đầu. invisible, then it's in your head.
만약에 안 보이는 무형의 존재가 아니면은 당신의 두뇌를 가지고 오는 Quý vị 거죠. mang You cả brought gia the đình whole đến đây, family here. 온 가족을 데려오고 bạn bè, And your friends ông chủ, and your boss đồng nghiệp and your và bất cứ ai, co-workers and whoever, người bán the rau one và who đậu hũ sells ngoài kia. vegetable and tofu outside. 친구가 아니면 사장 데려고 사장 아니면 뭐 같이 일하는 사람 데려고 아니면 바깥에서 두부나 야채 파는 사람까지 데려와요. rất khó rời xa tất cả Very những người này, difficult to leave all the bè gangs nhóm outside bên and ngoài come here và alone. đến đây một mình. 그 모든 사람들을 밖에 내버려 두고 여기 혼자 오는 것이 아주 어렵습니다. I Tôi told nói you my với quý vị place is là very chỗ của tôi small. rất nhỏ. 내가 말했죠. 여기 내 장소가 아주 좁다고요. Xin đừng Please, mang theo quá don't nhiều bring too người. many people. 그러니 제발 좀 너무 많은 사람들 데려오지 마세요. Được, Okay. nếu không thể thì mang Well, họ if you theo. cannot, then bring them, but please Nhưng xin hãy remember nhớ to thiền, meditate, được okay? chứ? 어쩔 수 없이 데려와야 되겠다면 뭐 괜찮아요. 그렇지만은 뭐 집중하도록 하세요. Bất cứ Whenever khi you nào có can, thể, free hãy giải yourself for thoát a mình while, một lúc 할 수 있을 때마다 좀 자신을 좀 자유롭게 해주세요. so để that tôi có I thể can có have một a chỗ little nhỏ place trong in tâm your quý heart, vị 그래서 내가 여러분 마음속에 좀 들어갈 수 있도록요. so để chúng that ta we có can thể have trò secret chuyện bí talk. mật. 그래야지 우리 서로 비밀 얘기를 나누죠. If your Nếu heart tâm is quý full, vị đầy I rồi, cannot tôi even get vào in. cũng không được. 여러분 마음속이 꽉 차 있으면 내가 들어갈 수가 없습니다. Và And thậm you're chí also quý vị not cũng không có interested hứng thú about về me tôi. even. 그리고 당신은 나한테 관심도 없잖아요. The Nếu heart tâm đã already nhỏ small, rồi I'm not mà cũng không có hứng interested. thú thì I tôi không cannot có thể help giúp you quý vị much. được. 가슴이 너무 작으면은 또 내가 도와줄 수가 없어요, 많이. Không Never sao, mind. quý You vị don't không have to cần love thương me. tôi. I Tôi love thương quý you, vị là that's đủ enough. rồi. 당신 날 사랑하지 않아도 괜찮아요. 내가 당신을 사랑하는 걸로 충분해요. It's Nó still vẫn là 100%. 100%. Sư phụ nói 600% hay sao? I say it's Tôi nói still nó vẫn là 100%. 100%. 여전히 100% 당신을 사랑해요. Yeah, Bởi vì because chúng we ta are là one. một. 왜냐하면 우리는 하나니까요. Yeah. Even though Cho dù you quý vị build ngăn gì đó ở something trước in mặt, the front, but tôi I vẫn still thấy can được see quý vị. you. 당신이 우리 앞에 어떤 장벽을 놨지만 나는 여전히 당신을 볼 수 Not 있어요. Không phải chỉ cô her, ta, no, ý tôi nói mọi everybody. người. 예. 그 여러분이 앞에 장벽을 놔뒀지만은 나는 여러분을 다 볼 수 있습니다. I'm Ta nói talking chung chung. generally. I don't Tôi không nói về cô ta, her anh ta or hoặc him bất cứ or- ai. 예. Yes. Phải, Okay. Because bởi we vì are chúng ta one, là so một, if cho I love nên you nếu tôi thương quý vị 100%, then 100% the love thì is tình thương là 100%. 100%. 왜냐하면 우리가 하나잖아요. 그래서 내가 여러분을 100% 사랑한다면 그 사랑은 100%인 거예요. Yeah. Mọi Everything điều else khác is chỉ just là ego ngã talk. chấp nói chuyện, 그 나머지는 전부 다 에고가 말하는 겁니다. It's just chỉ là tạm thời và temporary giả and tạo, không phải it's thật. false. It's not real. 그것은 일시적인 거고 거짓된 거죠. 진짜가 아니에요. Hiểu Ok. không? 됐습니까? All Được right. rồi, I go tôi đi downstairs. xuống lầu. 나 아래층으로 내려갈게요. Meditate Thiền với mấy with người some dưới people đó. down there. Or Hoặc maybe có I lẽ go tôi đi in ra garden, vườn, it's ở cooler. đó mát 아마 hơn. 정원으로 가서 명상할지도 몰라요. If it's too Nếu hot đây here, quá you nóng, may lát just nữa go quý vị in có the thể đi garden. ra vườn. 여러분도 여기 너무 Được chứ? 더우면 밖에 정원에 가서 하세요. I go to Tôi that đi ra little căn hut. tròi nhỏ đó. 작은 그 오두막으로 가겠어요. My Lưu loving Vinh hut. Hut của tôi. 나의 러빙헛으로요. It's Thật funny, buồn after cười, we sau khi begin chúng ta bắt opening đầu mở Loving Lưu Hut, Vinh we Hut, found chúng this tôi place tìm and thấy it's chỗ full này of huts. có đầy nhà Huts, chòi. you know? Nhà chòi biết không? 우리가 러빙헛 시작하고 나서 여기 와서 작은 오두막을 온데 다 발견했어요. 여기. 그러니까 러빙헛이라는 게 오두막이거든요. 그러니까 스승님 제 식당 시작하고 나서 여기 오니까 작은 오두막이 아주 많았다고요. I didn't Không make phải them, tôi they làm, were there chúng đã already. có sẵn ở đó 스승이 rồi. 만든 게 Chúng đã có sẵn 아니고 ở 원래 đây. 거기 있었답니다. We just Chúng tôi chỉ repair sửa and sang paint lại, and quét make sơn everything và làm nice mọi thứ and đẹp clean, đẽ, but sạch sẽ. we didn't Nhưng make chúng the tôi huts không out có there. dựng mấy cái nhà chòi ngoài đó. 페인트 칠하고 뭐 좀 다듬기는 했어도 그 오두막을 만들진 않았어요. Được Okay, rồi, see you. hẹn gặp lại quý vị. 다음에 만나요. So much Nói fun. nhiều quá, Huh? Did it help có you? giúp gì cho quý vị không? 얘기를 너무 많이 Dạ 하는데 도움이 có. 됩니까? Thật sao? 정말요? Tốt. Fine. 좋아하세요. Đó chỉ là cho tinh thần, biết không? Chỉ dành cho tinh thần, bằng không quý vị hiểu mọi điều. 여러분 모든 거 다 이해하잖아요. Quý vị hiểu bởi vì linh hồn quý vị là toàn trí. 여러분의 영혼이 지성적이기 때문에 다 이해하는 거예요. Toàn thiện, 다 좋아요. toàn hảo. 완벽해요. Chính ngã chấp khiến quý vị cảm thấy tôi như thế này, tôi như thế kia, tôi đúng, tôi sai. Không phải quý vị. 여러분이 뭐 내가 이런 사람이고 저런 사람이고 이런 것은 그 여러분 자신이 아니에요. 그 여러분 이거죠, 그죠?
Và rồi quý vị phải bắt tôi tin rằng đó là quý vị nữa. 그리고 여러분 자신이 그런 자를 본인이라고 믿어요. Tôi không tin điều đó. 하지만 난 믿지 않아요. Chấm hết. Chấm hết. Period. chấm hết. 끝이에요, 그게. 마침표. Cố gắng nhớ chân ngã của mình. 자신의 진화를 기억하도록 하세요. Được rồi, tôi đi ra vườn nhé. 정원으로 sư phụ. 가겠어요. Sư phụ đẹp quá.